Chào mừng các bạn trở lại với kênh review hoạt hình 3D, cùng mình xem tiếp diễn biến tập tiếp theo của bộ Thế giới hoàn mỹ nhé. Hạo Nhi, con mau tỉnh lại đi, đừng có nhắm mắt lại đó. Hài tử, con phải cố gắng chịu đựng nghe, chỉ vừa mới trở về thôi mà, còn chưa nhìn xong Thạch Thôn mà, không thể cứ thế rời đi được, con phải sống sót nghe. Tiếng kêu tê tâm liệt phế cùng lời nói đầy thê lương, mọi người cùng nhào về phía trước ôm lấy nó, vận chuyển thần lực vào trong cơ thể, muốn tiến hành giữ lại tính mạng cho nó. Thực ra, con cũng không nỡ rời xa mọi người, nếu như vậy mà ra đi, con đã rất thỏa mãn rồi. Con người Thạch Hạo lờ mờ, không có thần thái, nó như đèn đã cạn dầu, sức mạnh đã tiêu hao hết rồi. Không được, người nói phải về đến Thạch Thôn, phải nhìn toàn bộ nơi này, không thể chết như vậy được. Đại Tráng nắm lấy tay nó hét lớn, trong mắt chứa đầy lệ. Tiểu Hạo, chúng ta không cho phép ngươi chết như vậy. Bì Hầu lo lắng nói, phải sống, không được chết nha. Nhị Mãnh vốn ăn nói vụng về, không nói được gì, chỉ biết ở đây không ngừng lặp lại như thế. Thạch Hạo nhìn bọn nó, Đại Tráng, Bì Hầu, Nhị Mãnh, Hổ Tử, Thị Thê Hoa, những người này đều là bạn từ thuở nhỏ, đã từng cùng nó đi lấy tổ hung cầm, cùng nhau nổi điên chạy khắp núi đồi, rồi cùng nhau lớn lên. Rất nhiều chuyện cũ hiện ra trong lòng, lúc đó có nhiều chuyện vui sướng như vậy, không cần lo nghĩ nhiều, bọn nó từng cùng nhau gây họa, cùng nhau thăm dò những thứ trong đại hoang này. Hài tử, phải cố gắng chịu đựng nghe con. Một đám thúc bá ở đây la lớn, đến nỗi gân xanh trên trán đều hiện ra, trong lòng rất lo lắng nhưng không thể giúp được gì. Một đám tộc lão run run rẩy rẩy đi lên phía trước, trên từng khuôn mặt già nua hiện lên vẻ hoảng hốt, họ ở đây không ngừng cầu nguyện, không ngừng lặp đi lặp lại những lời cầu nguyện đó. Còn có những đại thẩm đều đang khóc, cả những đứa bé nghịch ngợm cũng đang lau nước mắt, tất cả mọi người đều không biết làm gì, không biết làm gì cho phải. Ngân Đào nè, ở đây còn có 2 quả, ăn nhanh lên đi. Tộc trưởng Thạch Vân Phong giống to, không cần đâu, con, đã lãng phí quá nhiều rồi. Thạch Hạo nói nhỏ, suy yếu đến nỗi khó mà mở miệng ra được, bởi vì tâm nguyện đã xong, lời nói của nó liền buông xuôi, sắp không trụ được nữa rồi. Trên thân thể nó, hiện ra từng khối từng chấm lốm đốm giống như gì màu đồng xanh, loại phù văn này có sức phá hoại rất lợi hại, mà nay đã mất đi trí tôn cốt, lại càng khó mà chống lại chúng. Vốn là, dựa vào tính toán của thần y Trương Trọng, nó còn sống được hơn 1 ngày, nhưng bây giờ xem ra nó đã hao hết sinh mệnh rồi. Ăn vào đi, sao có thể nói là hoang phí được chứ, nhất định phải sống, không được nhắm mắt lại. Thạch Vân Phong quát, ông từ trước đến giờ lúc nào cũng ôn hòa, nhưng bây giờ lại quát to đến thế. Trong con người Thạch Hạo đã không còn vẻ sáng bóng, giống như ngọn đèn tàn trước gió lúc nào cũng có thể tắt, sức sống đang tiêu tán, ngay lập tức sẽ biến mất khỏi thế gian. Thạch Tử Lăng, Tần Di Ninh mỗi người một bên dìu tay nó, muốn giữ lại tất cả, nhưng lại không có khả năng thay đổi. Ngân Đào vẫn còn đây, mau cho ăn thêm rồi giúp Hạo Nhi luyện hóa đi. Một vị tộc lão la lớn, lúc này, ánh mắt của Thạch Hạo sắp đóng lại, hết sức ảm đạm, nó đã không còn nhìn thấy được gì nữa rồi. Tần Di Ninh hốt hoảng nhận lấy Ngân Đào, muốn đưa vào trong miệng nó, giúp nó luyện hóa, chỉ cần kéo dài một chút thời gian cũng tốt. Ngân Đào đã không còn tác dụng rồi, vì đã từng dùng qua nên hiệu quả đã giảm mạnh, mau dùng cái này. Bóng lông kêu to, nó và Tiểu Hồng cùng nhau vọt tới đây. Chúng nó một con mất nửa người dưới, một con bị mất 2 cánh, thương tích rất nặng, hành động bất tiện nhưng lúc này vẫn mạnh mẽ lao về phía mọi người. Bọn nó đưa đến một bình rượu rất là cũ, tràn đầy cảm giác tang thương, cùng hơi thở của thời gian. Trong bình chỉ có một giọt rượu đặc sình sịch bám ở đáy, muốn đổ ra cũng có chút khó khăn, vừa mở ra liền ngửi được một luồng hương thơm đặc biệt, làm cho một ít thôn dân bị say đến ngã xuống đất. Đây là thần tiểu lấy được từ tổ Côn Bằng, sau khi mang về thì Thạch Hạo vẫn không có dùng tới, nên vẫn còn giữ đến ngày nay. Lúc trước từng đem giọt rượu này vào Hoàng cung Thạch Quốc, muốn cho nó sử dụng, nhưng bị từ chối vì nghĩ đã lãng phí quá nhiều thần vật rồi, bất kể làm sao cũng không thay đổi được kết quả. Cho tới bây giờ mọi người vẫn không cam chịu, mà Bóng Lông và Tiểu Hồng cũng muốn thử một lần, đây là sự tin tưởng của họ với Côn Bằng, một trong thập hung thời Thái Cổ, cũng như sự gửi gắm sau cùng của họ. Giọt rượu này lớn như quả nhãn, giống như một viên bảo thạch lưu truyền hào quang, bị ép buộc đưa vào miệng Thạch Hạo, rồi bị luyện hóa vào trong bụng. Thế nhưng lúc này Thạch Hạo đã nhắm 2 mắt lại, hầu như không còn sự sống nữa. Nhất định có thể cứu sống, dù cho chỉ kéo dài mạng sống thêm 1 ngày cũng tốt. Khi rượu tiến vào bụng, mọi người cùng hợp sức đồng loạt ra tay, luyện hóa chất lỏng thành một luồng nhiệt đưa đến tứ chi bách mạch của nó, theo đó là một luồng sáng hừng hực phát ra. Tất cả mọi người giật mình, trợn to 2 mắt, chẳng lẽ có kỳ tích sắp xuất hiện sao? Rượu này có đặc tính của thần dược, quả nhiên bất phàm. Bóng Lông thở dài nói, thân thể của Thạch Hạo đang phát sáng, mỗi một tấc da thịt đều đang dâng lên quang vụ, bao bọc nó lại. Rượu của Côn Bằng để lại quả nhiên không bình thường, không hổ là một trong thập hung, ngay cả rượu để uống cũng có đặc tính của thần dược, nếu không phải nguyền rủa của tiên điện quá đặc biệt, đổi lại là vết thương hay bệnh tình khác thì chắc chắn có thể khỏi hẳn ngay lập tức. Tất cả mọi người căng thẳng theo dõi, đều đang cầu nguyện, hy vọng sẽ có kỳ tích xuất hiện. Chuyện này vượt qua dự đoán của mọi người, một giọt rượu này dường như còn có hiệu quả hơn cây thánh dược mà bọn người Chiến Vương tìm được, đây quả là một chuyện đáng vui mừng. Nhưng mà 2 mắt của Thạch Hạo vẫn còn nhắm như cũ, sức sống vẫn không có dấu hiệu khôi phục lại, gần như đã biến mất, không hề có chuyển biến tốt nào cả. Điều này khiến mọi người càng thêm lo lắng, tất cả đều đứng ngồi không yên.
Theo thời gian dần trôi, trên người của Thạch Hạo bỗng xuất hiện mùi rượu thơm, bên ngoài thân thể chảy xuôi một dòng sương mù mờ mịt, giống như một người say đang ngủ vậy. Thật không may, hô hấp của nó suýt nữa đã ngừng lại, điều này càng làm cho người ta thêm hoảng sợ. Thời gian dài dằng dặc trôi qua, không biết đã qua bao lâu, ở xung quanh, một số trẻ con cùng người có tu vi yếu đã bị mùi rượu làm cho hôn mê hết, ngã xuống tại chỗ. Có thể thấy dịch rượu này có biết bao khác thường, hiệu quả của nó không giống như bình thường. Thật đáng tiếc, cuối cùng cũng không thể nghịch thiên mà. Tiểu Hồng thở dài nói, nó cùng bóng lông đốt lên thần hỏa, ánh mắt tự nhiên độc đáo cũng không khỏi lắc đầu. Nó có thể khôi phục lại, có thể tỉnh lại một đoạn thời gian, nhưng cũng không thể thay đổi cái gì, cuối cùng cũng chỉ là rượu do côn bằng để lại, cũng không phải là đan dược có thể cứu mạng người. Bóng lông nói, mọi người nghe thấy thế, sắc mặt đều trắng bệch. Tộc trưởng Thạch Vân Phong nắm chặt nắm đấm, than nhẹ một tiếng, nói, trở về Thạch thôn, sau khi nó tỉnh lại thì có thể nhìn thấy những nơi mà nó từng chơi đùa, từng lớn lên. Trong thôn, một ngôi lại một ngôi nhà đá được xây dựng từ những tảng đá vững chắc, trên tường treo đầy thịt khô, trên mái lập đầy gia thú. Đường đi rất yên tĩnh, mặt đất được lát bằng đá xanh, không chút bụi bặm, trái phải hai bên đường trồng rất nhiều linh dược. Nửa ngày sau, hô hấp của Thạch Hạo càng thêm nặng nề, cuối cùng cũng mở mắt, mờ mịt nhìn xung quanh, dẫn tới một loạt tiếng kêu kinh ngạc. Đã làm cho mọi người lo lắng rồi. Nó yếu ớt mở miệng, dù là nó hay tất cả mọi người đều biết, thời gian sắp hết rồi. Nhị Mãnh phóng nó đi dạo trong thôn, đi hết đường này tới đường khác. Tộc trưởng có nuôi một con chó vàng, cái đuôi của nó đã bị trụi lông, cũng chạy theo phía sau. Con đường quen thuộc, người cũng vậy, loại cảm giác này khiến cho Thạch Hạo rất mê mang, cũng rất lưu luyến, dường như đã trở lại ngày xưa. Lúc nó còn nhỏ bị mọi người gọi là nhóc tỳ, lúc nào cũng chạy theo sau mông một đám con nít lớn hơn, còn rất thích bước đuôi đại hoàng, dáng vẻ rất ngây thơ. Cuối cùng, mọi người đi tới đầu thôn, Thạch Hạo ngồi ở đây nhìn tộc trưởng trong sân cầm bình sành nhỏ, nó nở nụ cười. Những người khác cũng đều hiểu ý mình cười theo, nhớ lại hình dáng khi đó của nó, sáng sớm mỗi ngày đều lén lút ở trong sân nấu sữa thú, không muốn cho người khác nhìn thấy. Vì chuyện này mà nhiều người từng trêu chọc nó, nhưng nó cũng không quan tâm, vẫn như cũ lén lút nấu uống, lần nào cũng làm cho khuôn mặt nhỏ nhắn bẩn thỉu dính đầy cho bụi. Tiếc là Liễu Thần đã đi, Thạch Hạo than nhẹ, nó còn muốn đi thượng giới, còn muốn cùng những sơ đại, thiên kiêu tranh phong, cũng còn muốn đi vào khu vực thần bí kia để tìm Liễu Thần, cuối cùng cũng không có cơ hội. Mọi người trầm mặc, nếu như Liễu Thần còn ở lại, thì mọi thứ đều có thể thay đổi, làm sao phải tới bước này chứ? Nhìn linh dược trong thôn, ngân đào thụ còn có bát chân kê các loại, tất cả mọi người đều xúc động, khi đó Thạch Hạo vẫn còn rất nhỏ đã liên tục mang về thôn rất nhiều thứ tốt, nó giống như một người lớn chăm lo cho gia đình vậy. Tuổi nó không lớn thế nhưng đã làm cho Thạch thôn thay đổi rất nhiều. Tiểu Hạo thúc nhất định có thể sống tiếp, không có việc gì đâu. Một đứa bé lôi kéo treo áo của nó ngửa mặt lên nói, nước mắt lưng tròng. Với bọn trẻ mà nói, Thạch Hạo là người thúc tốt nhất, mỗi lần trở về đều dẫn bọn nó chạy đi chơi khắp đại hoang, có khi thì lấy tổ hung cầm, có khi thì đi bắt mãnh thú, tất cả đều thỏa mãn nguyện vọng của bọn nó. Ở trong lòng bọn trẻ, Thạch Hạo là mạnh nhất, không có gì mà không làm được, thế nhưng hôm nay lại phải chết làm cho mỗi một đứa bé đều phải khóc thương. Thạch Hạo xoa đầu từng đứa bé, nhìn chúng nó như thấy được hình ảnh của mình ngày hôm qua, nó nở nụ cười nhưng không nói gì. Nguyệt Tiền còn chưa rời khỏi Thạch thôn mà đang đứng ở đằng xa, tâm trạng rất phức tạp, nàng hiểu được tất cả mọi việc, nhưng chỉ thở dài một tiếng. Vì chuyện này, người mẹ chồng độc ác kia từng hỏi nàng có biện pháp gì hay không, muốn nàng giúp đỡ. Có thể thấy, nàng nếu có giúp đỡ cũng vô dụng, phương pháp tu hành chủ thân và thứ thân cần tốn thời gian quá lâu, mà Thạch Hạo căn bản không đợi được, không có nhiều thời gian như vậy. Đại Bằng, Tiểu Thanh, Từ Vân đi lên phía trước, liên tục lấy đầu cọ thân thể Thạch Hạo, trong mắt bọn chúng còn có nước mắt, chúng nó đều biết hết mọi chuyện, trong lòng tràn ngập không muốn. Các ngươi sau này phải bảo vệ Thạch thôn cho tốt, không được bay đi quá xa nha. Thạch Hạo dặn dò chúng nó. Ba con hung cầm gật đầu thật mạnh, trong mắt tràn đầy nước mắt. Cách đó không xa một con độc giác thú cũng chạy tới, nó chính là Tiểu Bạch, có dấu hiệu tiến hóa thành thiên mã, trên lưng nó có hai cánh, toàn thân trắng như tuyết đang xoay quanh Thạch Hạo không ngừng hí vang. Mặt trời màu đỏ chót đang lặn dần về tây, ánh chiều tà đỏ như máu, lộ ra chút vẻ thê lương mà tươi đẹp, khiến cho nửa bầu trời toàn là màu máu. Nhìn ánh chiều tà của mặt trời lặn, nhìn thôn xóm quen thuộc, lại nhìn mọi người trước mắt, Thạch Hạo đưa tay ra như đang cố gắng bắt lấy cái gì đó, muốn kêu lên lời nói sau cùng, nhưng lại không có chút sức lực. Hai mắt nó thất thần, cái gì cũng không thể thấy được, nó cố dùng chút sức lực sau cùng, đưa tay ra như muốn nói vĩnh biệt với mọi người. Hài tử, mọi người kêu lớn, tất cả đều đưa tay ra để bắt lấy nó. Dưới ánh chiều tà đỏ bừng bừng, ngọn lửa sinh mệnh của Thạch Hạo tắt ngúm, tiếng hơi thở biến mất, nó nhắm hai mắt lại, với một chút buồn bã, tắt thở. Hài tử, mọi người hô to cực kỳ bi thương, đã nghĩ hết tất cả biện pháp mà vẫn không thể cứu được nó. Tiếng khóc, tiếng la, tiếng thì thào hòa vào một chỗ. Đêm nay, toàn bộ Thạch thôn ngập tràn trong bầu không khí đau thương, tiếng khóc không dứt, cuối cùng vẫn là vô lực xoay chuyển trời đất. Ngày hôm sau, ánh bình minh vẫn sáng lạn như trước, nhưng Thạch Hạo đã đi rồi, mọi người để nó vào trong quan tài, rồi đưa tới ngọn núi thấp kia dựa theo di nguyện của nó, mai táng nó ở đây. Gần Thạch thôn, xuất hiện một ngôi mộ đất, chôn ở đây, nó có thể nhìn thấy Thạch thôn, nhìn thấy mọi người trong thôn, cùng sinh hoạt với mọi người.
Bên ngôi mộ đất trên ngọn núi thấp, bọn nhỏ đang khóc lóc la hét sùm, rải đầy hoa dại trắng tinh theo gió bay lên, rất chói mắt giống như nước mắt đang bay vậy. Người trong thôn đều đến đây hết, đứng ở trước ngôi mộ, cứ từ biệt như vậy, sẽ không còn được gặp lại nó nữa. Nghĩ đến nhóc thì tập tễnh bước đi, nghĩ đến thiếu niên lạc quan vui tươi, cặp mắt ai cũng đều nhòe đi. Tiếng khóc lớn vang lên, tan nát cõi lòng, làm giật mình rất nhiều chim chóc. Hài tử, con sao lại ra đi như thế chứ? Tộc trưởng Thạch Vân Phong lão lệ tuôn rơi, Thạch Hạo là do một tay lão nuôi lớn, hôm nay lại phải chịu cảnh người đầu bạc tiễn kẻ đầu xanh. Tất cả mọi người đang khóc, vì Thạch Hạo mà thương cảm, khi còn bé nó không cha không mẹ, là một đứa trẻ mồ côi, tuy có người trong thôn chăm sóc nhưng nó vẫn có chút lẻ loi. Khi đó nó vô cùng thích uống sữa thú, có lẽ là do thiếu hụt cảm giác an toàn, thiếu hụt sự ấm áp cùng thân tình của ba mẹ. Về sau, nó một mình đi ra đại hoang và quật khởi khắp thế gian, đến cùng đã trải qua những gì, gặp bao nhiêu nguy hiểm tới tính mạng, mọi người cũng không biết, nhưng cũng biết chính xác nhiều điều, một mình nó ở bên ngoài sống không dễ dàng gì. Cuối cùng nó trở thành nhân hoàng, là một trong số ít những người có quyền lực cao nhất trên đời, làm cho thôn nhân rất khó tin là thật. Hài tử, trên đường đi, con không ngừng chiến đấu, đã không dễ dàng và cuối cùng chỉ dựa vào chính mình một ngày quân lâm thiên hạ, rồi lại đi đến cuối đời. Người trong thôn khóc lóc thảm thiết, than cho số phận đứa trẻ đầy ngang trái. Thạch Hạo một đường sông tới, dựa vào chính mình quật khởi, kết cục lại phải chết đi, đúng là anh tài đoàn mệnh. Cao tầng Thạch Quốc khi nhận được tin tức, mấy vị lão vương run rẩy, trong lòng rất đau thương, hoàng cung từ trên xuống dưới chấn động mạnh, một mảnh đồ trắng, tiếng khóc vang lên khắp nơi. Cái gì? Thạch Hoàng qua đời? Tin tức vừa truyền ra bên ngoài, làm khắp nơi chấn động. Tuy rằng đã sớm biết kết quả này nhưng khi được chứng thực, vẫn gợn lên sóng lớn ngập trời, thế gian kinh hãi. Tiểu Thạch thực sự đã chết, không hề có kỳ tích phát sinh, quỹ tích sinh mệnh lu mờ rồi sau đó cắt đứt, đi đến phần cuối cuộc đời. Đáng tiếc, thật đáng tiếc, Thạch Hạo chết đi vô cùng đáng tiếc, tuổi tác không lớn đã tuyệt đỉnh hoang vực, nếu cho nó thêm thời gian, không ai có thể nói trước nó đi tới bao xa. Trời ghét anh tài mà, chết đi như thế không chỉ có Thạch Quốc tổn thất mà cả hạ giới cũng thiệt hại nặng nề, nếu không hắn nhất định sẽ ghi dấu ấn cực kỳ dày đặc trên thế gian này. Đáng tiếc, một câu chuyên thần thoại từ đó lu mờ, đúng ra hắn phải xông lên 9 tầng trời. Tin tức truyền đi các nơi như là một cơn lốc xoáy, rất nhanh thiên hạ đều biết, dẫn đến một cơn chấn động mạnh. Không thể nghi ngờ, cái chết của Tiểu Thạch không thể nào yên ả được, nó dẫn đến một hồi sóng to gió lớn, các nơi đều đang nghị luận, gây ra ảnh hưởng cực lớn. Thạch Quốc trưng bày một cái quan tài, cho phép mọi người đến cúng tế, các đại giáo đều đi đến bày tỏ lòng thành, đến không biết bao nhiêu người. Thạch Hoàng một đời anh kiệt, tuổi tác còn nhỏ đã có thể khai chiến với các thần. Một ít giáo chủ cảm thán, không đợi được ngươi tiến vào thượng giới nữa rồi, không thể nhìn thấy ngươi cùng các sơ đại tranh phong, hào quang liền lu mờ ở hạ giới, thật sự đáng tiếc mà. Có kỳ tài và quý nữ ở thượng giới đến cung viếng. Hỏa Hoàng giá lâm, có người hô to, Mộc Hoàng giá lâm, lại có người truyền tin, điều này thật làm người khác giật mình, nên biết hoàng của một nước sẽ không dễ dàng gì đặt chân đến thủ đô nước khác, mà tang lễ hôm nay lại có nhân vật như thế xuất hiện, hơn nữa không chỉ một người. Phía sau lại có người đến, mọi người phát hiện, một số thế lực đứng đầu siêu cấp lớn bên trong 8 vực cũng đều đến rồi. Thanh Giao tôn giả đến, Hải tộc Ngân Hoàng giá lâm, Thanh Đằng tôn giả đến, mọi người nghiêm nghị cùng kinh hãi, tuy rằng đã xảy ra vài lần đại kiếp nạn, nhưng trong trời đất này quả nhiên vẫn còn một số cường giả trốn thoát đều đã đến, một ngày này lại lần lượt có hơn 10 vị tôn giả xuất hiện, đều đến từ các đại vực khác nhau. Tiểu Hữu kinh diễm như thế, nhưng lại ra đi sớm như vậy, khiến người khác không khỏi thở dài, đáng tiếc a, ta còn muốn nhìn thấy ngươi có thể đi tới đâu mà. Một vị lão giả đi tới Thạch Đô nói, Tiêu Thiên, Cửu Đầu sư tử, Hạ Ô Vũ mấy người giật mình, đều nhận ra lão, đây là lão già kia của Nam Vẫn Thần Sơn, một người đã từng là thần, lấy Nam Vẫn làm tên, hiện tại đã rời khỏi thần cảnh. Ngày hôm nay tới rất nhiều người, toàn là cao thủ, khiến cho mọi người rất kinh ngạc. Sinh linh tới tuy nhiều nhưng không ai gây rối, không nói những người tới cúng điếu, chỉ riêng mấy vị đại tôn giả của Thạch Quốc đã không ai dám làm bậy rồi. Mọi người run sợ rồi, trong lúc nhất thời, sức mạnh của Thạch Quốc đã đủ để nhìn xuống một vực, ngạo thị thiên hạ, hiện nay một đạo thống có một vị tôn giả đã khó lường lắm rồi. Trên thực tế, phần lớn mọi người rất tôn kính Tiểu Thạch, nên sẽ không gây sự, một số thế lực khác đều bị làm cho kinh sợ. Khi quốc tang của Thạch Đô kết thúc, mọi việc dần yên tĩnh lại, đã là rất nhiều ngày sau đó, nhưng các nơi vẫn như cũ có người đàm luận, vì Thạch Hạo chết sớm mà tiếc nuối. Tại thượng giới, linh khí nồng đậm, trong một mảnh thần viên có thảm thực vật xanh ma quỷ màu đen phát ra ô quang, không chỉ là một hai bụi, mà là một mảng lớn. Sinh linh vượt giới đều chết hết cả rồi. Cách đó không xa trên một ngọn núi cao, bên trong cung điện to lớn hùng vĩ truyền ra thanh âm đó, chấn động đến mảnh thần viên đều ù ù lay động, sương mù nhiều màu dày đặc cuồn cuộn không dứt. Ở một nơi khác trên thượng giới, tử khí bừng bừng, sương đen dày đặc bao phủ khắp nơi, trong minh thổ truyền ra thanh âm phát ra hai chữ phế vật. Sau đó nơi này chợt bùng lên chấn động kịch liệt, giống như có một con vật khổng lồ đang xoay mình, minh thổ đã phải trả cái giá cực lớn, tổn thất bảo cốt cùng da của hư không thần thú, vậy mà lại trở thành công cốc. Trong một quốc gia tường hòa, tiên vụ ngập tràn, thiên cung thành mảng, có cường giả lời nói phát ra ý lạnh, tỏa chấn tại bên trong trung ương thần cung, nói Thiên quốc ta bao nhiêu năm chưa từng thất bại rồi.
Tư viện tạo hóa, đất đai cực kỳ rộng lớn, ở đây địa linh nhân kiệt, có rất nhiều cường giả trẻ tuổi học ở trường này. Có chuyện lớn rồi, tin tức gây sốc đê, minh thổ, ma quỷ viên, thiên quốc các nơi cùng nhau hợp tác, mưu đồ hạ giới, kết quả toàn bộ sinh linh đi xuống đều lụm hết. Nghe nói là do một thiếu niên gây ra, chém hết toàn bộ nhân mã của họ. Những thế lực này sao mà cùi quá vậy, đây là một loại sỉ nhục đó nha. Có điều đó là một thiếu niên như thế nào thế? Đã vậy còn quá lợi hại, chém chết hết một đám sinh linh đã nhen nhóm thần hỏa, quả không đơn giản. Học viện sinh mệnh, vài cô gái như nữ thần sinh mệnh lúc đầu còn nói cười hì hì, sau đó vẻ mặt tỏ ra nghiêm túc, cũng bắt đầu thảo luận chuyện này. Thực sự là làm kẻ khác kinh ngạc mà, người thiếu niên kia mới có 15-16 tuổi, lại có thể mạnh như vậy, một mình chém giết 6-7 vị ngụy thần, thật lợi hại. Đáng tiếc, hiện tại không cách nào hạ giới, bằng không đưa hắn lên đây, gia nhập học viện sinh mệnh của chúng ta, chẳng phải là rất tốt sao? Nếu làm như vậy, mấy thế lực lớn kia nhất định sẽ ôm hận, có lẽ sẽ âm thầm ra tay. Làm cái gì phải sợ bọn họ, nơi đây là thượng giới, cũng không do mấy nhà kia quyết định, cường giả mọc lên như rừng, bọn chúng không dám hành động mù quáng đâu. Thần viện Cửu Tiêu tọa lạc trên trời cao, to lớn vô cùng, cũng đang có rất nhiều người tuổi trẻ đang bàn về chuyện này. Tin tức mới nhất, người thiếu niên kia đã chết trận rồi, có phần đáng tiếc a, mặc dù hắn mượn ngoại lực, nhưng mà có thể có loại thủ đoạn này cũng rất kinh người rồi. Thượng giới hiện nay sơ đại quật khởi, thiên kiêu xuất hiện lớp lớp, nếu hắn có đi lên đây, chắc chắn sẽ không đơn giản, sẽ nở rộ hào quang, chết vậy là quá sớm rồi đó. Muốn khai thông con đường xuống hạ giới ngày càng khó, ta cảm thấy hai giới bây giờ đã hoàn toàn cắt đứt rồi. Trận chiến dưới hạ giới, ảnh hưởng rất sâu sắc, ngay cả một số thư viện ở thượng giới, cổ giáo đều biết hết cả rồi, trong một phạm vi nhỏ đã gợi ra chuyện cho một số người bàn luận. Trên thực tế, muốn khai thông hai giới càng thêm khó khăn, muốn xuống dưới căn bản là không thể nào làm được rồi, mà người hạ giới muốn đi lên, phải đi bằng cổ lộ, hoặc có bí pháp nào đó, có điều độ khó sẽ tăng lên gấp bội. Hạ giới, cũng có người đang bàn tán, chúng ta cần phải trở về rồi, cuối cùng vẫn không tìm được cái đại tạo hóa nào cả. Đúng là nên về thôi, bằng không thiên lộ sẽ hoàn toàn cắt đứt, sẽ không có cơ hội trở về nữa. Những kỳ tài, quý nữ của thượng giới đang bàn bạc, chuẩn bị lên đường. Chiến thiên ý làm ảnh hưởng quá sâu sắc, khiến phép tắc thiên đạo càng thêm nghiêm khắc, đã chặt đứt mọi liên hệ của hai giới, giờ muốn từ dưới đi lên cũng rất khó khăn. Trước kia, việc này đều được cho phép, chỉ cần đi bằng mấy cái thiên lộ kia là có thể lên được thượng giới. Còn như từ trên thượng giới đi xuống, từ xưa tới nay đều bị hạn chế, mà nay lại càng không thể, con đường đã bị cắt đứt hoàn toàn. Ta nghe được một bí mật, Thạch Hạo đã tặng cốt cho người khác, cũng không phải đã biến mất cùng hắn. Một vị quý nữ nói nhỏ, cái gì, những người khác đều khiếp sợ. Tin tức này mặc dù được cố gắng giữ bí mật, nhưng sau một khoảng thời gian vẫn bị dò dỉ ra ngoài, được lưu truyền trong một phạm vi nhỏ, khiến không ít người kinh sợ. Là Tần Hạo của Bất Lão Sơn, hắn thành công có được chí tôn cốt. Bích Cổ hết sức kinh hãi. Đúng vậy, vô cùng thành công, không có xảy ra sự cố nào, hắn hiện tại huyết khí đầy đủ, khí lực mạnh đến đáng sợ. Hồng Hoàng vô cùng khẳng định đáp, quá kinh người mà, đây chỉ là chuyện đã xảy ra 3 tháng trước, bây giờ mới truyền tới thôi. Thủy Nguyệt nói nhỏ, trong người một người có tới 2 khối bảo cốt vô thượng, đây là muốn nghịch thiên sao? Tuyên Minh vừa sợ vừa tiếc, có chút khó có thể tin được. Lại có thể có 2 khối chân cốt, đến cùng sẽ mạnh đến mức nào đây, dù cho ở thượng giới cũng vô địch trong cùng thế hệ rồi, hẳn là có thể đứng vào top 10. Lam Vũ cũng dịu dàng thở dài nói, mọi người gật đầu, đời này ở thượng giới đúng là có vài nhân vật nghịch thiên, họ đạt được vận may khó có thể tưởng tượng được, ví như vị kia của tiên điện, với thiên tài cùng lứa mà nói, là một ngọn núi lớn không thể vượt qua. Bên cạnh đó, tục truyền thượng giới còn ẩn giấu vài kỳ tài thần bí, so với vị kia của tiên điện chỉ có hơn chứ không kém, không cách nào tưởng tượng được, họ mạnh đến đáng sợ. Chủ yếu nhất là thượng giới quá rộng lớn, không ai biết còn chôn giấu bao nhiêu người. Ta vốn là xem trọng Thạch Hạo, bây giờ xem ra em trai của hắn còn mạnh hơn nữa, một thân có 2 khối chí tôn cốt, tương lai khó mà nói trước. Mọi người tiếp tục thảo luận, đi gặp hắn một lần, biết đâu có thể kết giao trở về thượng giới, theo ta dự đoán, họ cũng sẽ không ở lại đây lâu, vì thiên lộ sắp đứt rồi. Đi, Tần Hạo nối xương thành công, được truyền đi trong phạm vi nhỏ, làm rung động khắp nơi, khiến cho người ta sợ hãi, đây sẽ là nhân vật cường đại cỡ nào, tương lai thực sự phải nghịch thiên đây. Kỳ tài cùng quý nữ của thượng giới tất cả cùng đi bái phòng Bất Lão Sơn, đôi bên trò chuyện với nhau thật thật vui vẻ, đã gián tiếp chứng minh tính chân thực của tin tức này, dẫn đến náo động không nhỏ. Hoàng cung của chúng ta quá hoang vắng, vốn là những người đó đã từng tới để lôi kéo Thạch Hoàng. Minh Vương nói khẽ, kể từ lúc Thạch Hạo nằm xuống, đám quý nữ cùng kỳ tài kia chỉ ghé qua một lần, rồi không thấy xuất hiện nữa. Cái này cũng bình thường thôi, bệ hạ đã nằm xuống, Tần Hạo nhất định sẽ quật khởi, có tới 2 khối chí tôn cốt, cho dù ở thượng giới cũng có thể bệ nghệ một phương rồi, nên rất có giá trị để lôi kéo. Bằng Cửu thở dài nói, Thạch thôn nhân vẫn như trước phải sinh hoạt, chẳng qua khi nghĩ tới Thạch Hạo họ liền hết sức thương cảm. Đã qua hơn 3 tháng, ngôi mộ đất của Thạch Hạo ở phụ cận, thảm thực vật đã lớn lên rất nhiều, mấy ngày trước, thôn nhân từng đến đây đốt rất nhiều giấy tiền vàng bạc, vì cũng đã đến lễ 100 ngày rồi. Linh khí ở ngọn núi thấp này nhiều hơn thì phải, hay là do việc chôn Tiểu Hạo ở đây? Thạch Lâm Hồ có chút không thể xác định được, thật sự rất hy vọng đứa nhỏ này sẽ sống lại.
Thạch Phi Giao thở dài, cảm thấy rất đau đớn. Mấy ngày này, thôn nhân thỉnh thoảng có đến đây. Cuối cùng, bọn họ lắc đầu, đi xuống. Tiểu Hạo, ta rất muốn ngươi sống lại. Đại Tráng, Nhị Mãnh cùng mọi người tới, mang theo vài vò rượu, ngồi ở đây uống một chén sẽ hướng về phía trước ngôi mộ dưới một chén. Bọn họ lớn hơn Thạch Hạo vài tuổi, nhưng khi còn bé, thể chất của Thạch Hạo đã rất mạnh mẽ, lúc đầu còn chạy sau mông chúng nó, về sau lại vượt qua bọn họ. Thật khó tin ngươi vậy mà rời đi, làm sao sẽ chết được chứ? Nhị Mạnh ánh mắt đỏ lên, Bì Hầu, Hổ Tử, Tỷ Thê Oa cũng đều rất buồn, không ngừng rót rượu, một chén lại một chén uống xong rồi dưới trên mặt đất, vậy mà đã hơn 3 tháng, bọn họ cách mỗi vài ngày lại tới đây một lần, uống rượu như vậy, phảng phất như có thể trông thấy Thạch Hạo. Không nói tình cảm chân thành khi cùng nhau lớn lên tuổi nhỏ, chỉ cần nghĩ đến Thạch Hạo vì Thạch thôn làm nhiều việc như vậy cũng đủ để cho họ khó quên rồi, trong lòng cảm thấy rất buồn. Thật là bất công mà, Tiểu Hạo cô đơn nằm ở chỗ này, còn tên kia lại được xưng là cái thế kỳ tài, nói cái gì mà sắp sửa sẽ vô địch trên trời dưới đất, cái đó vốn là của Tiểu Hạo ta mà. Bì Hầu nói, bọn họ dù đang ở Thạch thôn nhưng với những chuyện xảy ra ở bên ngoài đều biết đôi chút, bởi vì nơi này cùng Thạch Quốc Hoàng cung vẫn có qua lại, tin tức không bị bế tắc. Vì Thanh Phong thừa kế ngôi vị hoàng đế Thạch Quốc nên lúc nào cũng qua lại giữa hai nơi. Các ngươi nói coi, trên đời này rốt cuộc có cỏ hoàn hồn hay không, nếu có thể tìm được một gốc thì thật tốt rồi, ta rất muốn Tiểu Hạo sống lại. Đại Tráng trầm muộn nói, ta vẫn cảm thấy nó không có rời đi, dường như vẫn còn bên cạnh ta. Tỷ Thê Oa nói, hắn là đứa bạn duy nhất nhỏ hơn Thạch Hạo vài tháng tuổi, lúc này cũng đã thành hôn. Cuối cùng bọn họ dìu nhau trở về, mình đầy mùi rượu cùng nhau xuống núi, đi về phía Thạch thôn. Trải qua mấy ngày này, nếu nói ai là người đau lòng nhất thì đó chắc chắn là tộc trưởng Thạch Vân Phong rồi, bởi vì Thạch Hạo là do chính tay lão nuôi lớn, tình cảm như ông cháu ruột. Lão thực sự rất khó chấp nhận, không cách nào tiếp nhận kết quả này, qua 3 tháng ngắn ngủi lão như già thêm 10 tuổi, tóc đã bạc trắng, dáng vẻ càng già nua sâu lắng. Lão nhân thường ngồi một mình ở đầu thôn liền mấy ngày, thôn nhân chào hỏi lão cũng không để ý tới, mọi người thấy thế đều rất đau lòng. Hài tử, lúc trước con được đưa tới đây, chỉ có cao ngang đầu gối của ta, suy yếu đến nỗi lúc nào cũng có thể chết đi. Lão tộc trưởng thì thào, lão nhìn trong sân giống như còn có thể nghe được tiếng khóc hư nhược của đứa trẻ kia vậy. Sau này cuối cùng con vẫn còn sống, ông cháu ta ở chung một chỗ, sống nương tựa lẫn nhau, thực sự tràn đầy niềm vui. Lão than nhẹ, trong đôi mắt có lão lệ đang rơi xuống, trong chớp mắt lão thấy được một đôi mắt to chớp chớp, bước đi tập tễnh của tiểu tử kia đang níu đuôi con chó đại hoàng, trong miệng phát ra âm thanh non nớt. Tộc trưởng mau đi ăn cơm đi thôi, không nên bỏ bữa. Thôn nhân đến khuyên bảo, trên thực tế, mỗi người đều không dễ chịu gì. Ta ăn không vô, lão nhân cúi đầu, lấy tay vuốt ve một cái bình gốm nhỏ, đây là đồ vật năm đó nhóc Tỷ dùng mỗi ngày, lén lén lút lút sợ bị người khác phát hiện bản thân mình đang nấu sữa thú uống. Đương nhiên, mọi người làm sao không biết được chứ, những sữa thú này đều do các thúc bá đưa tới mà. Tộc trưởng ra, Đại Sơn bên ngoài có cái gì thế, con muốn đi nhìn thử một chút, đi ra Đại Hoang. Lúc hơi lớn chút, Thạch Hạo liền bắt đầu muốn đi ra thế giới bên ngoài, muốn đi ra ngoài rèn luyện thực tế. Những lời này dường như vẫn còn vang vọng bên tai, Thạch Vân Phong lắc đầu tự trách, nói ta thật không nên đáp ứng nó mà, chúng ta cứ như vậy sinh sống ở nơi này, vĩnh viễn không đi ra ngoài thì thật tốt biết bao, như thế sẽ không xảy ra chuyện như vậy. Tộc trưởng, chúng con biết người rất khổ sở, nhưng mà nếu người không ăn gì, chúng con cũng sẽ không ăn đâu. Một đám con nít đỏ mắt đi lại, đang rất lo lắng. Được rồi, người cần phải sống, ngày tháng trôi qua chúng ta không thể cứ sống mãi trong quá khứ được. Thạch Vân Phong thất hồn lạc phách đứng dậy, rồi nói thế. Chẳng qua người trong thôn đều biết, lão khó có thể buông bỏ được, trên thực tế mỗi người đều khó mà quên được Thạch Hạo, khi nghĩ đến hắn đều có chút chua xót. Trong thôn có một sân nhỏ, người ở đó cũng cực kỳ bi ai, đó là cha mẹ của Thạch Hạo, họ đã ở Thạch thôn hơn 3 tháng nay rồi, mãi đến 2 hôm trước mới rời đi, vì Bất Lão Sơn đang có việc gấp, do Thanh Phong báo tin, mời họ quay về. Bên ngoài, trong tần tộc ở Bất Lão Sơn đang bàn luận, muốn cho Tần Hạo mau chóng đi lên thượng giới, nếu không tiên lộ có thể sẽ bị cắt đứt, vĩnh viễn mất đi cơ hội. Ta không đi đâu, Tần Di Ninh lắc đầu, rất là đau khổ, muốn ở lại Thạch thôn, không rời đi hạ giới nữa. Thạch Tử Lăng nghe vậy, nhất thời ánh mắt nổ bắn ra thần mang, nói ta muốn đi. Trong lòng hắn sớm đã nhen nhóm một ngọn lửa đang bùng cháy, sôi trào hơn 3 tháng qua, hắn phải đi thượng giới, sẽ có một ngày tiêu diệt hết những truyền thừa kia, đòi một câu trả lời hợp lý. Để báo thù, hắn phải tiến vào thượng giới, cho dù lúc này rất không muốn đi, tràn đầy tiếc nuối, cũng phải rời đi. Được, người cứ lên đi, ta sẽ ở lại Thạch thôn. Tần Di Ninh sâu kín thở dài, mẹ, cùng đi với nhau đi, ca ca cũng hy vọng mẹ sống hạnh phúc mà, không muốn mẹ thương tâm đâu. Tần Hạo khuyên nhủ, Tần Di Ninh lắc đầu, trong lòng nàng giờ rất bi thương. Cuối cùng, Thạch Tử Lăng trở lại Thạch thôn, đứng trước một ngôi mộ ròng rã suốt một đêm, rồi sau đó dứt khoát rời đi, trên lưng đeo hoàng kim chiến mâu, muốn đi thượng giới. Từ nay về sau ta sẽ miệt mài khổ tu, không sống uổng phí nửa, sự cương quyết của ta, sự sắc bén của ta, chủ định của ta, hãy thiêu đốt hết đi. Hắn bi thương gầm nhẹ, Thạch Tử Lăng, Tần Hạo rời đi, theo một cái tiên lộ thần bí, từ đây biến mất khỏi giới này. Sau đó không lâu, đám kỳ tài, quý nữ của thượng giới cũng đều lần lượt rời khỏi, hoàn toàn quay lại thượng giới, đồng thời tin tức này cũng đã được chứng thực.
Điều này làm cho trưởng bối của bọn họ rất kinh ngạc, cùng bọn họ đàm luận. Nói như vậy, tên tiểu thạch kia rất lợi hại, nếu như tiến vào thượng giới cũng sẽ hào quang vạn trượng, sớm muộn gì cũng có thể trấn áp một phương. Quả thật rất lợi, nhưng mà nay đệ đệ hắn lợi hại hơn nhiều. Người nói là tiểu thạch kia từng chiến bại qua truyền thuyết bất bại trùng đồng giả. Đúng, trùng đồng giả ở thượng giới ta cũng mệnh danh là tuyệt diễm, có tư thế vô địch, mà gần đây thượng giới ta cũng xuất hiện một cường giả 18-19 tuổi, ở Thiên Vẫn Châu một đường quét ngang, được xưng là không đối thủ trong cùng thế hệ, sau cùng tiến vào thư viện Thiên Vẫn, cùng một vị sơ đại trong đó quyết chiến, hình như thắng, sau đó cũng gia nhập thư viện Thiên Vẫn. Thời gian vội vã trôi qua, Thạch Hạo chết đi đã hơn nửa năm rồi, trong lúc này, bất kể là Tây Phương giáo hay Bất Lão Sơn các nơi, cũng đang cố gắng liên hệ với thượng giới. Theo thời gian trôi qua, hai giới càng khó mà câu thông với nhau, gần như đã cắt đứt qua lại rồi. Tần tộc vài lần thúc giục, xin Thạch Quốc truyền lời dùm cho Tần Di Ninh, kêu nàng đi thượng giới, bằng không thì sẽ bỏ qua cơ hội cuối cùng, nhưng đều bị Tần Di Ninh từ chối. Mấy cọng cỏ này làm sao mà càng diệt càng nhiều vậy nè? Nhị Mãnh nói, trên ngọn núi thấp, mọc đầy một loại cỏ quái lạ, sinh mệnh lực rất mạnh, rễ cây thô to căn bản không thể nào trừ hết được, sau một đoạn thời gian đều mọc ra vây quanh ngôi mộ. Hơn nữa chỗ này linh khí càng nồng nặc thêm, người trong thôn suy đoán, Thạch Hạo khi còn sống từng ăn rất nhiều thiên tài địa bảo, còn có đủ loại bảo dược, thần tửu các thứ, ẩn chứa trong đó lượng lớn tinh hoa, vì vậy sau khi chết đi làm cho nơi đây thay đổi sinh ra nhiều linh khí. Cỏ này thật quái lạ, chưa từng gặp qua trong đại hoang, không biết làm sao mọc ở đây được nhỉ. Bì Hầu nghi hoặc, bởi sau khi hạ táng Thạch Hạo ở đây mới xuất hiện loại cỏ này. Đáng tiếc đều không phải cỏ hoàn hồn mà. Đại Tráng thở dài nói, lại trôi qua mấy tháng, lúc này Thạch Hạo chết đã gần 1 năm rồi, Bất Lão Sơn lại lần nữa cho người truyền lời, mời Tần Di Ninh trở về, lần này có liên quan tới Thạch Tử Lăng và con trai thứ. Tần Di Ninh phải đi, mang theo thương cảm đứng ở trước mộ phần bằng đất nói lời từ giả, khóc suốt một đêm. Tần tộc đưa tới tin tức nói Thạch Tử Lăng ở thượng giới bị thương rất nghiêm trọng, mà Tần Hạo cũng xảy ra chút vấn đề, muốn nàng mau đi lên. Tử Lăng bị thương, điều này nếu để cho Hạo Nhi nằm dưới lòng đất biết nó sẽ lo lắng lắm, ngươi đi đi. Lão tộc trưởng Thạch Vân Phong an ủi, ta sẽ đưa tin tức chính xác về phụ thân nó về, để cho Hạo Nhi an tâm. Tần Di Ninh khóc ròng nói, nàng rất đau đớn thương cảm, hạ giới để lại cho nàng quá nhiều tiếc nuối. Hôm đó nàng từ một cái cổ lộ ở Bất Lão Sơn rời đi, tiến nhập thượng giới. Mấy ngày sau, thượng giới Bất Lão Sơn tốn một cái giá rất lớn để thỏa mãn mong muốn của nàng cùng hạ giới câu thông, truyền tin tức xuống. Tử Lăng thúc không việc gì, đã sớm một mình đi tu hành, chẳng qua người của thượng giới hy vọng thánh nữ của bọn họ trở về, cho nên mới nói quá mọi chuyện. Ở trước bộ phần của Thạch Hạo, Đại Tráng nói, Tần Hạo ở thượng giới rực rỡ hào quang, tin tức hắn có 2 khối chí tôn cốt cũng không có giấu đi, rất nhiều người đều biết, kết quả diễn ra một trận đánh kinh thế. Nhị Mãnh nói, đây đều là tin tức truyền đến từ Bất Lão Sơn. Nghe nói khi áp chế ở cùng một cảnh giới, Tần Hạo liên tục đánh bại 5 đại thiên kiêu, nghênh chiến thiên tài của mấy châu, một trận đánh kinh động cả thượng giới, dẫn đến một cơn sóng lớn. Vì thế, Bất Lão Thiên Tôn đã tự mình xuất động một đạo linh thân, thủ hộ ở bên người hắn phòng ngừa bị người ám toán. Cái tên Tần Hạo làm chấn động một phương, khu vực phía Nam có nhiều đạo thống cổ xưa đều đã biết, một số đại giáo đã động tâm tư, hy vọng có thể thông gia cùng Bất Lão Sơn, nguyện ý gả thiên chi kiêu nữ trong tộc mình cho hắn. Còn nghe nói, Tần Hạo đang khổ tu, hy vọng có thể nhanh chóng quật khởi, tham dự vào một trận thịnh hội ở thượng giới sắp tới. Nghe đâu trận thịnh hội này đều là người trẻ tuổi mạnh nhất một châu tham gia, có rất nhiều châu lớn tham dự, tiến hành đấu võ, đều là chi tôn trẻ tuổi tham chiến, một số người khi chiến thắng sẽ được đi vào một bí thổ, có thể sẽ đạt được vận may khó mà tưởng tượng được. Đáng tiếc, Tiểu Hạo ngươi đúng ra cũng phải tiến vào thượng giới, tỏa sáng tài năng, thế nhưng mà nay, đám người Bì Hầu mất mát, chớp mắt đã qua 1 năm, người Thạch thôn càng phát hiện có điều bất thường, ngọn núi thấp này linh khí càng thêm nồng nặc hơn trước rất nhiều lần. Tiểu Hạo thúc, chúng ta lại tới thăm người nè. Một đám nhóc con lên núi, như thường lệ dọn dẹp mộ phần này, thế nhưng cây cỏ nơi này lớn lên quá nhanh nhổ cũng không nổi. Ồ, là do con chim tước kia tha hạt giống bỏ ở nơi này, hèn chi mấy cây cỏ lạ này mọc nhiều như vậy. Một đứa bé kêu lên, chỉ về phía trước, đó là một con chim tước 5 màu, thấy người không hề sợ hãi, đứng ở trên ngôi mộ đất, ném xuống vài hạt giống, rồi sau đó lười biếng tự mình trải vuốt sợi lông chim tươi đẹp. Ô kìa, con chim ăn cắp kia, mày thật xấu nha, từ bé đã bắt nạt Hạo thúc, đến bây giờ cũng như vậy à, còn chạy đến trước mộ phần của người làm cằn nữa. Một đám nổi lên tính con nít, vào tới phía trước muốn bắt được nó. Rõ ràng chỉ là phí công, năm đó Thạch Hạo đuổi từ bé tới lớn cũng không có bắt được một cọng lông của con chim này, thậm chí còn từng bị con chim này chọc cho oa oa khóc lớn. Đó là một trong số ít chuyện xấu hổ của Thạch Hạo rất không muốn người khác nhắc tới, thậm chí sau khi nó lớn lên, đã có tu vi liệt trận cảnh rồi mà vẫn cố chấp, muốn bắt được con chim xuất quỷ nhập thần này, đáng tiếc cuối cùng cũng không được toại nguyện, con tặc điều này hay lắm, mỗi lần đều đã sớm chạy mất rồi. Ngũ sắc tước kêu to, trải chuốt hết sợi lông chim xinh đẹp của mình, liền không nhanh không chậm vỗ cánh rời đi, phía sau còn lưu lại một vùng sáng 5 màu sặc sỡ, bay về phía sau cây táo già nơi tổ của nó. Thật quá đáng ghét mà, chúng ta nhổ cỏ, nó lại tha loại cỏ này lại. Một đám trẻ con kêu oa oa lao xuống núi, chạy về thôn đi bắt con chim này, kết quả kinh động cả người lớn. Chuyện gì xảy ra?
Lúc người lớn của thạch thôn biết, đều rất kinh ngạc. Sau đó mọi người cùng đi tìm ngũ sắc tước đó, kết quả nó vô cùng trơn trượt, đã sớm đi không thấy ảnh. Ngũ sắc tước nào, ta vẫn chưa hề thấy qua nó, hình như có điều cổ quái thì phải. Bóng lông nói, vết thương của nó đã sắp khỏi rồi. Nó tự nhiên biết, có một con chim như vậy, hồi đó Thạch Hạo còn từng tràn ngập oán niệm mang theo nó cùng đi lấy ổ chim kia, kết quả con tặc điều kia trực tiếp biến mất, không thấy đâu hết. Cuối cùng, mọi người lại tới ngọn núi thấp kia, không khỏi cả kinh khi thấy linh khí càng thêm nồng nặc, hơn nữa ngôi mộ đất kia lại có một vầng hào quang phát ra. Đây là, xảy ra chuyện gì vậy? Lão tộc trưởng kích động nhất, lão cũng là một người tu hành, cảm giác được trong ngôi mộ đất kia có một luồng sinh khí đang thức tỉnh. Mấy tháng gần đây, những cây cỏ này mọc cực tốt, bây giờ những rễ cây kia toàn bộ đều phát sáng, giống như râu rồng vậy, hình như còn đang di chuyển. Loại cỏ này rất đặc biệt, có bộ rễ đặc biệt thô to, khác hẳn với các loại cỏ khác, ngày hôm nay càng lộ vẻ bất phàm của nó, tỏa ra quang vụ dày đặc. Để ta nhìn một chút, Bóng Lông nói, con mắt phát ra thần quang, nhìn chằm chằm nơi này, sau đó nhìn vào chỗ sâu trong tầng đất. Rất nhanh, nó lấy làm kinh hãi. Bóng Lông cảm thấy một tia chấn động quỷ dị, bản thân giống như lọt vào luân hồi, đây chính là nó, nếu đổi lại là người khác quá nửa sẽ xảy ra vấn đề. Các ngươi không nên làm bậy, nó nghiêm túc nhắc nhở, sau đó lấy ra hộp báo đồng thau của Thạch Hạo, đem viên trùng đồng ra xem. Đó là, nó cảm thấy hết sức kinh hãi, nhờ vào trùng đồng quan sát, nó thấy dưới mộ có một tầng ánh sáng, tản mát ra một luồng sức sống, chính là từ cái quan tài kia. Luân hồi, không trải qua sinh tử, lại hiểu ra luân hồi, chẳng lẽ là vì điều này. Tiểu Hồng cũng tới, tương đồng kinh hãi, không trải qua sinh tử, sao hiểu được luân hồi. Mọi người Thạch thôn nghe vậy, ai nấy đều chấn động, nhất là lão tộc trưởng, ông lão há miệng run rẩy, nói không ra lời. Ngươi, đang nói gì thế, đó là sự thật sao? Lồng ngực Thạch Lâm Hồ nhấp nhô, con mắt mở thật to lộ ra vẻ mặt khó tin. Lời nói của Tiểu Hồng mặc dù ngắn nhưng lại làm chấn động lòng người, khiến mọi người Thạch thôn cảm xúc phập phồng, đều nắm chặt nắm đấm cùng nhìn về phía nó. Cũng chỉ là suy đoán của ta thôi, Tiểu Hồng nói, nó đã hồi phục như cũ, hai cánh đã mọc ra, toàn thân đỏ tươi ướt át như được chạm khắc từ hồng ngọc vậy, thân thể chỉ lớn bằng bàn tay nhưng lại rất xinh đẹp. Ngôi mộ đất phát sáng từ trong ra ngoài, hết sức nhu hòa, tràn lan một luồng chấn động đặc biệt. Người mau tới xem, Bóng Lông ra hiệu, trong tay nó đang cầm một viên trùng đồng phát sáng lấp lánh, chiếu sáng vào trong mộ phần, ánh ra cảnh tượng chân thật bên trong, lớp đất khó mà ngăn cản. Ế, đây là có gì vậy nhỉ? Tiểu Hồng giật mình, nó không cảm giác được gì khác ngoài một luồng sức mạnh luân hồi, cũng chưa từng nghĩ bên trong lòng đất còn có càn khôn, còn có thứ huyền diệu khác. Rễ của mấy cây cỏ này như râu rồng vậy, mà còn rất dài nữa, chúng đang liên tục lan xuống ngôi mộ, bọc lại quan tài kia, tỏa ánh sáng óng ánh trong suốt. Loại cây này có rễ trắng loãng như ngọc, thân rễ như một sợi dây thừng đang cuốn lấy gỗ quan tài, trông như một cái kén lớn, vầng sáng từ trong xuyên thấu ra ngoài, tràn ra chấn động thần bí. Các người chưa lấy thần thức thăm dò, Tiểu Hồng cảnh cáo, bởi vì nó phát hiện tôn nhân đã không nhịn được xúc động muốn lấy thần thức thăm dò lòng đất, bằng tu vi của họ chắc hẳn sẽ xảy ra vấn đề. Quả nhiên đã nghe thấy tiếng kêu sợ hãi của Nhị Mãnh, cả người hắn như bị si ngốc, do hắn không nhịn được đã tự ý thăm dò, sau đó người như bị linh hồn xuất khiếu vậy. Ngươi làm sao vậy Nhị Mãnh? Bóng Lông khẽ quát một tiếng, âm thanh đó như tiếng sấm xuyên qua màng nhĩ khiến thân thể hắn bị chấn đến run rẩy, hai mắt khôi phục hào quang nhưng hắn vẫn lộ vẻ sợ hãi. Ta, trong nháy mắt như đang trong luân hồi, nhưng lại giống như đã trải qua trăm nghìn đời vậy đó, rất đáng sợ, ta, hiện tại lại quên mất rồi. Nhị Mãnh như đang nói mớ, cuối cùng giật mình tỉnh giấc ôm lấy đầu mình, thân thể run rẩy, lúc này mới hoàn toàn thoát khỏi cảnh tượng đó. Tất cả mọi người đều giật mình lập tức kéo bọn nhỏ về sau, sợ chúng không cẩn thận đến gần ngôi mộ sẽ phát sinh chuyện ngoài ý muốn. Phần lớn thôn nhân đều biết tu hành, hơn nữa hôm nay có không ít người có tu vi không yếu, nhưng không có ai dám làm ẩu, họ đều đang cẩn thận quan sát, trong lòng có một luồng kích động. Hài tử ta biết, .con sẽ không rời đi mà, không nỡ bỏ chúng ta, nhất định con vẫn còn ở đây. Lão tộc trưởng run run rẩy rẩy, lão rất khó chịu vì Thạch Hạo là do lão nuôi lớn, cả đời lão chưa từng kết hôn nên không có con cháu gì, vì vậy Thạch Hạo là toàn bộ gửi gắm của lão. Tiểu Hạo, ngươi vẫn còn ở đây sao? Mau tỉnh lại đi nghe. Đại tráng kích động hô, con mắt đã đỏ lên. Một năm qua tất cả mọi người đều không muốn chấp nhận sự thật Thạch Hạo đã chết đi. Mộ đất sáng lên thêm, bên trong chấn động lại càng thêm mãnh liệt hơn vài phần, Bóng Lông còn có Tiểu Hồng để cho mọi người lùi lại không cho họ lại quá gần. Ngay cả trùng đồng cũng không thể hoàn toàn nhìn rõ, thật đúng là không bình thường mà. Tiểu Hồng sợ hãi than, trăm ngàn sợi rễ cỏ màu bạc rất to dài đang quấn trên quan tài, như dòng sông sao chuyển động, điểm điểm sáng bóng, hết sức kỳ quái, dù là dùng trùng đồng cũng không cách nào nhìn rõ, rễ cỏ cùng luồng sóng luân hồi kỳ dị kia đã ngăn cản tất cả mọi thứ. Trong quan tài này rốt cuộc đã phát sinh biến hóa như thế nào? Bọn họ không dám đi chạm vào nó, sợ sẽ phá hủy loại hiện trạng này, dẫn đến biến cố không tốt. Loại cỏ này và loại trong cốt văn ghi lại của cỏ hoàn hồn có chút giống nhau, nhưng lại không giống nhau hoàn toàn. Tiểu Hồng nhìn chằm chằm những cây cỏ lạ này, trên mặt đất có một bộ phận lá cỏ màu xanh biếc, nhưng chúng không có mùi thơm nồng nặc gì, cũng không có màu sắc sặc sỡ, đều không có chỗ nào đặc biệt cả, chỉ có rễ của chúng đang quấn quan tài là bất phàm thôi, chúng lúc này đang phát sáng. Bóng Lông ngắt lấy một phiến lá để vô miệng,
từ từ nhai kỹ, tỉ mỉ cảm nhận rồi nghi ngờ, không chắc nói, làm cho tâm thần người ta hoảng hốt, muốn rơi vào trong luân hồi. Thế gian có một loại cỏ tên là hoàn hồn, được xưng là thần thảo hiếm có trên thế gian, khắp hạ giới từ xưa đến nay cũng chỉ phát hiện qua một gốc mà thôi. Nghe nói nó đến từ thượng giới, có khả năng làm người chết sống lại, bản thân nó có sức mạnh thần bí không cách nào tưởng tượng được. Loại cỏ này một khi trưởng thành, sẽ có dáng màu xanh biếc cuồn cuộn ngất trời, giống như đại dương mênh mông đang dậy sóng, đó chỉ là một cây mà thôi, từ đó có thể thấy được nó kỳ dị cùng mạnh mẽ cỡ nào. Ngoài ra, trên thế gian còn có một loại cỏ, tên là luân hồi, nó hàm chứa năng lực tiến nhập luân hồi, kỳ lạ khó mà giải thích. Loại cỏ này chỉ sinh trưởng ở minh giới, ngày xưa chỉ xuất hiện vài lần, từng được thập hung từ trong đó lấy ra. Nắm giữ nó thì sẽ có rất nhiều thể nghiệm, đương nhiên, nó cũng rất nguy hiểm, nếu một người không chuẩn bị tốt sẽ khiến bản thân vĩnh viễn rơi vào luân hồi, từ đó thần thức tiêu tán. Đây không phải là cỏ luân hồi, cũng không phải là cỏ hoàn hồn, dược hiệu của chúng kém xa, nhưng chúng vẫn có chút ít đặc tính trên. Đây là do Bóng Lông cùng Tiểu Hồng đưa ra kết luận. Người trong thôn rất sợ hãi, đồng thời cũng vô cùng mừng rỡ, vì loại cỏ đặc biệt này cho họ thấy được hy vọng, chẳng lẽ tình hình bên trong ngôi mộ sẽ có sự thay đổi. Ta nhớ ra rồi, đây không phải là cỏ bất hủ đó chứ? Bóng Lông hết sức ngạc nhiên, cái này, rất có khả năng là loại cỏ đó. Tiểu Hồng gật đầu, cũng lộ ra vẻ kinh sợ. Nghe đồn, ngày xưa có hai vị cường giả vô thượng đã từng liên thủ bồi dưỡng ra một loại cỏ tiên, nó được xưng là bất hủ, cái tên này rất kinh người, nó có ý nghĩa có thể để cho người ta trường sinh bất tử. Đương nhiên, đây chỉ là một truyền thuyết của thượng giới thôi. Mà tổ tiên của Bóng Lông và Tiểu Hồng có lai lịch rất lớn, nếu không cũng sẽ không biết điều này mà nói cho con cháu biết. Trong đó có một vị cường giả từng chiếm được cỏ hoàn hồn, còn một vị đầu sỏ vô thượng khác thì chiếm được cỏ luân hồi. Hai người này dựa vào hai loại cỏ trên tiến hành cấy ghép, muốn lấy được cỏ bất hủ, kết quả đã thất bại. Cỏ bất hủ quá mức nghịch thiên, thế gian khó mà xuất hiện. Cuối cùng, bọn họ đã lai tạo ra một loại cỏ, bản thân nó có một bộ phận dược tính của hoàn hồn cùng luân hồi, được đặt tên là cỏ bất hủ. Nếu như một người bị thương nặng mà lấy cỏ này để chữa trị, thì có thể bảo trì thân thể bên ngoài bất hủ, thần thức không tiêu tan, duy trì ở một trạng thái rất ổn định, không hề chuyển biến xấu. Có điều, nó không thể trị hết thương thế được, mà chỉ có thể duy trì ở trạng thái bất hủ. Không ngờ nha, loại cỏ này chưa từng được lưu truyền, sau cùng thành cỏ là tung tích không rõ, rốt cuộc xuất hiện ở hạ giới, là ai đem xuống vậy? Tiểu Hồng tự nói, không đúng rồi, loại cỏ này rất khó sống, nghe nói chỉ có thể sinh trưởng ở hang chân long, ổ thần hoàng mấy nơi cổ địa đặc biệt thôi sao? Bóng Lông nhíu mày, nó nhớ có một loại truyền thuyết như thế này. Miễn là vật có linh tính đều chỉ có thể sống được ở nơi bão địa kỳ dị thôi, mà loại cỏ bất hủ này yêu cầu cũng rất đặc biệt. Trên ngọn núi thấp xanh tươi tốt, loại cỏ này sinh cơ thịnh vượng, ở nơi đây không ngừng nhân giống, cuối cùng thành quy mô lớn, xung quanh ngôi mộ đều là nó, khiến người ta kinh ngạc. Bất kể là cỏ hoàn hồn hay cỏ luân hồi hầu như khó mà nhìn thấy tác dụng thật sự ở trên cây thứ hai, rất nhiều người suy đoán có thể là chỉ có một loại duy nhất, dù hạt giống của chúng có nảy mầm thì dược hiệu cũng sẽ chênh lệch rất nhiều lần. Nếu như vậy mà so sánh thì cỏ bất hủ có nhiều cũng thua xa thần thảo chân chính. Đương nhiên, nếu không so sánh với hai loại cỏ trên thì nó cũng được xem là kỳ thảo rồi. Ngươi xem, đất ở đây có phần đặc biệt, nó được chia thành hai màu đen trắng, nếu không nhìn kỹ sẽ không phát hiện được đâu. Bóng Lông ngồi chồm hổm dưới đất, đang kiểm tra tỉ mỉ đất đai bên dưới cây cỏ. Thì ra là vậy, khẳng định cũng là do con ngũ sắc trước kia đem đất này lại. Tiểu Hồng gật đầu, chẳng lẽ nó biết được một nơi giống như hang chân long, ổ thần hoàng hay sao? Bóng Lông có chút kích động, cỏ bất hủ ở nơi bình thường chắc chắn sẽ không sống được, còn ngũ sắc tước này khẳng định biết được một chỗ di tích khó lường nào đó, nên mới có thể lấy được loại đất bồi dưỡng cỏ bất hủ. Còn ngũ sắc tước kia vậy mà có thể tìm được loại cỏ này, chắc chắn có điều gì đó rất kỳ quái. Tiểu Hồng nói, bọn chúng thực sự rất kinh ngạc, con chim kia rốt cuộc có lai lịch gì mà bọn chúng chưa từng thấy lần nào, nói chung nó vẫn đang tránh né họ. Chủ yếu vì 1-2 năm gần đây nó rất ít khi xuất hiện, không biết nó trốn đi nơi nào. Tôn Nhân từ lâu đã rất phấn khởi, từ trong câu chuyện hai chúng nó nói cũng biết được chút ít, có thể Thạch Hạo sẽ sống lại, vì loại cỏ này đã duy trì sinh cơ cho nó, khiến nó trở nên bất hủ. Điều quan trọng nhất vẫn phải dựa vào chính bản thân nó, loại cỏ này chỉ làm cho nó bảo trì loại trạng thái ở 1 năm trước thôi. Tiểu Hồng trầm giọng nói, ngày hôm nay, trai, gái, già, trẻ, Thạch thôn trở nên náo động, tất cả mọi người đều kinh hỉ, cùng xông lên ngọn núi thấp vây kín nơi đó lại. Đã cách hơn 1 năm lại có tin tức như thế truyền ra, điều này khiến người ta khó có thể tin được. Tiểu Hạo thúc thật có thể sống lại sao? Bọn nhỏ rất kinh hỉ, đặc biệt là mấy tên tiểu tử phát hiện ngũ sắc tước, trồng cỏ, ở chỗ này sớm nhất, giờ đang chạy nhảy tung tăng, vô cùng vui vẻ, chúng cảm giác như mình vừa lập công lớn. Trong cơ thể Thạch Hạo có từng cái phù văn luân hồi, hiện đang phát ra loại gợn sóng kia, tự nhiên làm cho tất cả mọi người tràn ngập cảm giác mơ màng, cực kỳ cao hứng. Bởi vì đây là một dấu hiệu của sự sống lại, nhất định phải giữ kín bí mật này, không nên truyền ra bên ngoài. Thạch Phi Giao nói, sợ giữa đường lại xuất hiện biến cố. Ta muốn tự mình canh giữ ở chỗ này. Tộc trưởng Thạch Vân Phong nói, nếp nhăn trên mặt giống như thoáng cái đã tan ra không ít, lau xong nước mắt, lão bật cười ha ha, quét đi vẻ lo lắng trước đây, làm lây nhiễm rất nhiều người. Từ sau ngày đó, Thạch thôn cùng với bên ngoài đoạn tuyệt liên hệ, đóng tòa tế đàn kia lại,
ai cũng không thể sử dụng, không qua lại với Thạch Quốc như trước nữa. Trên núi thấp, có không ít người đang coi chừng, lúc nào cũng chú ý tình huống mới nhất, toàn bộ thôn nhân đều đang vô cùng khẩn trương. Chẳng qua khi suy xét kỹ lưỡng, Bóng Lông còn có Tiểu Hồng đều ở lại Thạch thôn, không có lại gần chỗ này sợ quấy rầy con ngũ sắc tước kia. Vì không ai biết con ngũ sắc tước đó còn có thủ đoạn nào khác không, nếu như làm nó không xuất hiện nữa thì hỏng rồi. Về phần thôn nhân, không cần phải tránh né, kiêng dè gì, vì con chim này trước giờ không có để ý đến họ. Quả nhiên, con ngũ sắc tước sau đó lại xuất hiện vài lần, dáng điệu nghênh ngang, đứng ở trên ngôi mộ như là đang cảm ứng cái gì đó, rồi sau đó lại bay đi. Cảm ơn thần điều, thôn nhân cung kính quỳ xuống hành lễ, rõ ràng có thể thấy, con ngũ sắc tước này đã cứu Thạch Hạo. Thoáng một cái liền trôi qua 2 tháng, Thạch thôn cùng bên ngoài không có truyền tin cho nhau, tất cả mọi người đều đang chú ý canh giữ ngọn núi thấp, ngày càng thêm khẩn trương hơn. Ô, mộ phần nứt ra rồi kìa, Nhị Mãnh kêu to, ngôi mộ đất nứt ra, từ trong khe hở bắt đầu lan tràn ra ánh sáng tường hòa, so với trước kia càng thêm cháy lớn hừng hực, linh khí nồng nặc đến không tan. Lão tộc trưởng hành động rất nhanh chóng, so với trai tráng khí lực còn mạnh hơn, lập tức đẩy ra Thạch Lâm Hồ, Thạch Phi Giao cùng một đám người, vào tới phía trước lấy ra viên trùng đồng, rồi tỉ mỉ quan sát. Cái kén trong lòng đất đã chia 5 xẻ 7 rồi, lão hô hấp dồn dập, cỏ bất hủ thân rễ to dài màu trắng bạc sáng loáng đang phát sáng, từ sớm chúng đã quấn trên quan tài, tỏa ra ánh sáng nhu hòa, lúc này có không ít rễ đã gãy lìa, làm lộ ra quan tài. Thạch Vân Phong cẩn thận quan sát, lão phát hiện quan tài cũng đã tan vỡ, giờ đã có thể nhìn thấy trong đó có một thân thể. Đám người Thạch Phi Giao rất kích động, họ hợp sức thúc giục trùng đồng, khiến nó càng rõ ràng có thể trông thấy cảnh tượng trong quan tài. Chỗ đó bốc hơi mịt mù, tràn ngập các loại quang vụ, Thạch Hạo đang nằm ở giữa, sắc mặt hồng nhuận trông rất sống động. Trên thân thể của nó có phù văn đang lóe lên kìa. Bì hầu kêu lên, ở trên người Thạch Hạo có một ít ký hiệu thần bí thỉnh thoảng chảy ra, hơn nữa ở một số vị trí trên thân thể thỉnh thoảng có thần huy bốc lên, óng ánh rực rỡ. Ô kìa, cánh tay nó đã biến thành màu vàng rồi. Ế, không đúng, bàn tay tại sao lại hóa thành màu tím? Tất cả mọi người rất khẩn trương, cũng rất kích động, đều đang chờ mong kỳ tích sẽ xảy ra. Kìa, nó đang hô hấp, Tiểu Hạo còn sống nha, ta thấy trong lỗ mũi nó có luồng không khí màu trắng xuất hiện. Mọi người trong thôn kinh hỉ, có không ít người kêu to, ở đây lập tức trở nên sôi trào. Đến đây là hết tập 120 của bộ Thế giới hoàn mỹ, hãy đăng ký kênh để nhận thông báo sớm nhất cho tập tiếp theo nhé.